Bạn Nguyên Lê vừa hỏi, em vẫn đang trên con đường điều chỉnh để thực hành quan sát đúng, và khoảnh khắc nào mình thấy sự quan sát của mình nhẹ nhàng tự nhiên nhất thì bỗng thấy một niềm hạnh phúc trào dâng với thực tại mà không vì lý do gì. Xem mọi thứ nhẹ nhàng hơn, còn lúc nào thấy sự quan sát đang bị cứng nhắc, dập khuôn hoặc rối ren thì ngay lập tức thấy người cứng đơ và cổ họng nghẹn lại. Bạn Nguyên Lê có một cái quan sát rất là đúng, rất là chuẩn. Khi mà người cứng đơ hay cổ họng nghẹn lại, nó cũng biểu hiện rằng là cái năng lượng của mình nó đang được huy động, bị dồn ứ để làm một cái gì đó quá sức với tự nhiên, hoặc là cưỡng lại cái tự nhiên. Cứ khi mà mình bắt đầu nỗ lực hoặc là mình bắt đầu tính toán ở trong tâm trí thì cơ thể mình bắt đầu gồng lên, cổ họng sẽ bị nghẹn lại, chống ngực sẽ đập thình thịch, sẽ khó thở, nhíu mày. Nếu như mà chúng ta thấy được rõ cái sự vô thường cũng như là cái sự thêu dệt của tâm trí, nó tự đặt tên mọi thứ là của nó tự nhận vơ tất cả các cái hình ảnh, âm thanh, cảm xúc, cảm giác, tự kết nối tổng hợp tất cả những cái dữ liệu này rồi dán nhãn lên là đây là yêu, đây là đáng ghét, đây là đáng yêu, đây là của mình, đây là của người ta, đây là xa, đây là gần. Tất cả những cái nhãn nhỏ nhất mà chúng ta có đều là do tâm trí phải học rất lâu, từ bé, từ mới sinh ra, được huấn luyện để dán nhãn để mà chúng ta có thể sinh hoạt trong cuộc sống này. Những cái nhãn đó nó cũng là cái trở ngại khiến cho mình bị che lấp khỏi cái thấy, cái biết trong sáng. Nó cũng chính là cái bản thể nguyên sơ, và cái tâm trí của ta vận động cũng chính là cái sự nguyên sơ này nó đang vận động. Khi tâm trí vận động và dán nhãn, nỗ lực tìm kiếm này, giải quyết này, ghi nhớ này, giải thích này, suy diễn này, thì đó là cái tâm trí nó đang vận động, cái sự nguyên sơ nó đang vận động. Và càng vận động như vậy nó càng phân tách ra. Mình cứ hiểu nôm na nó giống như là sữa tươi ấy. Sữa tươi nó đang lỏng, nó là một, nó hòa quyện, nhưng mà khi chúng ta cho cái máy đánh trứng vào, chúng ta đánh, nó bắt đầu vón lên và sinh ra thành từng cục. Người ta làm bơ như thế, càng vận động nó càng phân tách, càng chia nhỏ, càng phân mảnh. Khi mà chia nhỏ phân mảnh thành các cái nhãn khác nhau, các cái biểu tượng, biểu hiện, các cái hiện tượng đang trôi chảy, và khi dán nhãn như thế thì nó giúp cho mình vận hành được trong cái cuộc sống, trong cái thực tại này. Nhưng khi mình bị mắc kẹt vào trong các cái nhãn, tức là mình chỉ thấy cái nhãn thôi mà mình không thấy cái nguyên sơ, cái ẩn sau, cái nguồn gốc của nó. Nói nôm na là ai đấy nhìn bơ mà không biết là nó làm từ sữa ấy, quên mất cái nguyên bản, không trở lại được về cái sự trong sáng vốn có. Thì cái sự phân mảnh này nó không phải là vấn đề, mà là bị che lấp bởi sự phân mảnh đấy mới là vấn đề. Thì lúc này giống như là cái dòng sông của thiên biến vạn hóa, dòng sông sữa ấy, nó không có chảy trôi được nữa mà nó đang vón. Nhưng cái điều mà nguy hiểm nhất ấy là nghe mà nếu chưa cảm nhận, chưa thực sự trải nghiệm nó mà lại hình dung về nó như một cái câu chuyện rồi lưu giữ cái câu chuyện đấy, đấy là một cái sự nguy hiểm. Đấy là lý do vì sao mà mình cân nhắc trong cái việc là mình chia sẻ về cái chủ đề này với các bạn. Nên những bạn nào mà thấy là mình đang cần phải dùng trí tưởng tượng mà mình chưa thực sự liên hệ được thì hãy nhớ rằng là các bạn cần phải có cái sự trực nhận, thực nghiệm về nó, và các bạn có thể hỏi hoặc các bạn có thể tìm cách để được hướng dẫn để thực hành, để thực chứng được cái điều đấy. Chứ đừng yên tâm là vì mình nghe cái câu chuyện này và mình nhớ cái câu chuyện đấy nên là mình đã hiểu, bởi vì đấy là các kỹ năng cực kỳ khác nhau. Thế thì khi mà mình quay về lại được với cái thấy biết trong sáng tự nhiên ấy, bất cứ ai cũng có thể làm được ở bất cứ lúc nào. Nó chỉ khác nhau là được bao lâu và có thường xuyên không thôi. Còn một đứa trẻ cũng có thể làm được ở cái trạng thái trong sáng tự nhiên, giống như là bơ, thực ra nó là sữa ấy. Nó không còn vón cục nữa mà nó chảy trôi, nó tràn đầy tiềm năng, trở về lại được cái nguyên bản. Và chính cái nguyên bản này nó là mốc ban đầu, mà cái mốc ban đầu đấy thực ra lúc nào nó cũng đang có, chứ không phải là mình phải quay về một cái thời điểm nào đấy trong mốc thời gian. Cho nên cái ngôn ngữ Ly đang dùng nó cũng mang tính tương đối thôi. Trở lại về trở lại về điểm khởi nguyên. Cái khởi nguyên đó nó giúp cho mình ở một cái trạng thái đầy tiềm năng, luôn sẵn sàng cho bất cứ diễn biến nào tiếp theo, một cái tạo hình nào đó tiếp theo, một cái khả năng tiếp theo. Nếu như mà chúng ta luôn thấy biết trong sáng tự nhiên thì chúng ta luôn đang ở cái miền tiềm năng. Trong miền tiềm năng đấy mọi thứ vẫn đang vận động, có nghĩa rằng là hai thứ tồn tại không tách rời nhau. Một là các cái diễn biến suy nghĩ, cảm xúc, xúc giác luôn luôn đang vận hành, đang chảy trôi ở trong tâm trí của mình, hoặc trong cơ thể của mình, hoặc là xung quanh mình. Các cái thứ mình nhìn thấy nó thay đổi liên tục song song với cái sự vận
vận hành liên tục đó là một cái sự tĩnh tại nguyên sơ của cái thấy biết. Khi mà một người không có quay về với cái thấy biết nguyên sơ đó thì họ luôn đang bị cuốn theo sự vận động, vận hành khác nhau của suy nghĩ, của cảm xúc, của các cái hiện tượng trong thời gian. Nó cứ chạy theo hết suy nghĩ này rồi chạy theo suy nghĩ kia, chạy theo cái toan tính này rồi chạy theo cái bất an nọ, chạy theo cái hình tướng này rồi chạy theo hình tướng khác. Và cái vận động đấy nó càng ngày nó càng bị thô kệch, gọi là nặng nề hơn. Đắp lên đó là cái sự cưỡng lại, sự mong cầu, sự cưỡng ép, hoặc là gồng lên để cưỡng lại các cái vận hành. Đấy là một cái trạng thái mà đa số mọi người gặp phải trong cuộc sống. Một là bị cuốn phăng đi, đắm chìm, bị kéo theo các cái nỗi lo hoặc là cái nỗi lòng tham khác nhau, hoặc là luôn cảm thấy mệt mỏi, bất an, quá sức mình khi mà phải đối phó với rất nhiều biến động trong cuộc sống đến từ hoàn cảnh hay đến từ con người. Thế còn khi mà một người mà thấy biết được thì họ không có mắc kẹt vào cái việc giữ để làm sao mình luôn nguyên sơ. Giữ mình để luôn nguyên sơ đấy cũng vẫn là một cái lòng tham, nỗ lực cưỡng lại cái sự vận hành tự nhiên. Còn khi mà về lại được nguyên sơ nhưng vẫn ôm ấp, vẫn cho phép các cái sự vận hành, các cái sự thiên biến vạn hóa khác nhau trong cơ thể, trong cảm xúc, trong suy nghĩ, trong hoàn cảnh, mà luôn nhìn thấy, luôn thấy nó với cái tâm trong sáng, cái nhìn mà bất động. Mình gọi là tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến, nó chính là cái nghĩa này đấy. Nếu như mình để cho mọi thứ được diễn ra, kể cả nó có không theo ý mình đến đâu nhưng chính mình lại không bị dao động, thì lúc này là vừa có cái sự nguyên sơ nhưng mà vừa vẫn sống ở trong đời, vừa vẫn hòa nhập với cái cuộc đời.